Nếu bạn đang xây dựng một ứng dụng thị giác máy tính, thay vì huấn luyện các trọng số từ đầu, từ khởi tạo ngẫu nhiên, bạn thường tiến bộ nhanh hơn nhiều nếu bạn tải xuống các trọng số mà người khác đã huấn luyện trên kiến trúc mạng và sử dụng nó như là huấn luyện trước và chuyển nó sang một nhiệm vụ mới mà bạn có thể quan tâm. Cộng đồng nghiên cứu thị giác máy tính đã làm khá tốt trong việc đăng tải rất nhiều bộ dữ liệu trên Internet. Vì vậy, nếu bạn nghe nói về những thứ như ImageNet hoặc MSCOCO hoặc các loại bộ dữ liệu Pascal, đây là tên của các bộ dữ liệu khác nhau mà mọi người đã đăng trực tuyến, và rất nhiều nhà nghiên cứu máy tính đã huấn luyện các thuật toán của họ trên đó. Đôi khi việc huấn luyện này mất vài tuần và có thể mất rất nhiều GPU. Và thực tế là người khác đã làm điều này và trải qua quá trình tìm kiếm chuẩn bị cao. Tốn kém có nghĩa là bạn thường có thể tải xuống các trọng số mã nguồn mở mà người khác mất nhiều tuần hoặc nhiều tháng để tìm ra, và sử dụng nó như một khởi tạo rất tốt cho mạng neuron của riêng bạn, và sử dụng chuyển giao học tập để sắp xếp chuyển giao kiến thức từ một số bộ dữ liệu công khai rất lớn này sang vấn đề của riêng bạn. Hãy xem xét kỹ hơn cách thực hiện việc này. Hãy bắt đầu với một ví dụ. Giả sử bạn đang xây dựng một bộ phát hiện mèo để nhận ra con mèo cưng của riêng bạn. Vì vậy, theo Internet, Tiger là một tên mèo phổ biến và Misty là một tên mèo phổ biến khác. Và giả sử mèo của bạn được gọi là Tiger và Misty, và cũng có, bạn biết đấy, không con nào cả. Vì vậy, bạn có một bài toán phân loại với 3 lớp. Đây có phải là ảnh Tiger, hay là Misty, hay không con nào cả? Và chúng ta sẽ bỏ qua trường hợp cả hai con mèo của bạn xuất hiện trong một bức ảnh. Bây giờ bạn có thể không có nhiều ảnh của Tiger hoặc Misty. Vì vậy, tập huấn luyện của bạn sẽ nhỏ. Vậy bạn có thể làm gì? Tôi khuyên bạn nên lên mạng và tải xuống một số triển khai mã nguồn mở của mạng neuron, và tải xuống không chỉ mã mà còn cả các trọng số. Và có rất nhiều mạng bạn có thể tải xuống đã được huấn luyện trên, ví dụ, bộ dữ liệu ImageNet có 1.000 lớp khác nhau. Vì vậy, mạng có thể có một đơn vị softmax xuất ra một trong 1.000 lớp có thể. Những gì bạn có thể làm là loại bỏ lớp softmax và tạo đơn vị softmax của riêng bạn, mà đầu ra là Tiger hoặc Misty hoặc không con nào. Và về mặt mạng, tôi khuyến khích bạn nghĩ về tất cả các lớp này như là đã đóng băng. Vì vậy, bạn đóng băng các tham số trong tất cả các lớp này của mạng, và sau đó, bạn sẽ chỉ huấn luyện các tham số liên quan đến lớp softmax của bạn. Đó là một lớp softmax với 3 đầu ra có thể, Tiger, Misty hoặc không con nào. Và bằng cách sử dụng các trọng số đã được huấn luyện trước của người khác, bạn có thể có được hiệu suất khá tốt về điều này, ngay cả với một tập dữ liệu nhỏ. May mắn thay, rất nhiều framework học sâu hỗ trợ chế độ hoạt động này, và trên thực tế, tùy thuộc vào framework, nó có thể có những thứ như tham số có thể huấn luyện. Bằng không, bạn có thể đặt điều đó cho một số lớp trước đó để chỉ nói, bạn biết đấy, đừng huấn luyện những trọng số đó. Hoặc đôi khi, bạn có một tham số như đóng băng bằng 1. Và đây là những cách khác nhau. Và các framework lập trình học sâu khác nhau cho phép bạn chỉ định có huấn luyện các trọng số liên quan đến một lớp cụ thể hay không. Và vì vậy trong trường hợp này, bạn sẽ chỉ huấn luyện các trọng số của lớp softmax, nhưng đóng băng tất cả các trọng số của các lớp trước đó. Một thủ thuật gọn gàng khác có thể giúp cho một số triển khai là vì tất cả các lớp đầu này đã bị đóng băng. Có một số hàm cố định không thay đổi vì bạn không thay đổi nó. Bạn không huấn luyện nó, lấy ảnh đầu vào x này, và ánh xạ nó đến một tập hợp các kích hoạt trong lớp đó. Vì vậy, một thủ thuật khác có thể tăng tốc độ huấn luyện là bạn chỉ cần tính toán trước lớp đó các đặc trưng, thực sự là các kích hoạt từ lớp đó, và chỉ lưu chúng vào đĩa. Và những gì bạn đang làm là bạn đang sử dụng hàm cố định này trong phần đầu tiên của mạng neuron để lấy bất kỳ ảnh x nào làm đầu vào, và tính toán một số vector đặc trưng cho nó. Và sau đó bạn đang huấn luyện một mô hình softmax nông từ vector đặc trưng này để đưa ra dự đoán. Vì vậy, một bước có thể giúp tính toán của bạn
là bạn chỉ cần tính toán trước kích hoạt của lớp đó cho tất cả các ví dụ trong tập huấn luyện của bạn và lưu chúng vào đĩa. Và sau đó chỉ cần huấn luyện một bộ phân loại softmax trên đó. Vì vậy, lợi thế của việc lưu vào đĩa hoặc phương pháp tính toán trước, phương pháp lưu vào đĩa, là bạn không cần phải tính toán lại các kích hoạt đó mỗi khi bạn thực hiện một epoch hoặc đi qua một tập huấn luyện. Vì vậy, đây là những gì bạn làm nếu bạn có một tập huấn luyện khá nhỏ cho cuộc nói chuyện của bạn. Điều gì xảy ra nếu bạn có một tập huấn luyện lớn hơn? Vì vậy, một quy tắc ngón tay cái là nếu bạn có một tập dữ liệu nhãn lớn hơn, vì vậy có thể bạn chỉ có rất nhiều ảnh của Tiger, Misty, cũng như, tôi đoán, ảnh không có con nào. Một điều bạn có thể làm là sau đó đóng băng ít lớp hơn. Vì vậy, có thể bạn đóng băng chỉ những lớp này, và sau đó huấn luyện các lớp sau này. Mặc dù nếu lớp đầu ra có các lớp khác nhau, thì bạn cần phải có đơn vị đầu ra của riêng bạn, dù sao đi nữa, của Tiger, Misty hoặc không con nào. Và có một vài cách để làm điều này. Bạn có thể lấy vài lớp cuối cùng, và có một vài cách để làm điều này. Bạn có thể chọn vài trọng số lớp cuối cùng và chỉ sử dụng nó làm khởi tạo và thực hiện gradient descent từ đó. Hoặc bạn cũng có thể loại bỏ vài lớp cuối cùng này và chỉ sử dụng các đơn vị ẩn mới của riêng bạn và sau đó đầu ra softmax cuối cùng của riêng bạn. Một trong hai phương pháp này có thể đáng thử. Nhưng có lẽ một mô hình là nếu bạn có nhiều dữ liệu hơn, số lớp bạn đóng băng có thể nhỏ hơn, và sau đó số lớp bạn huấn luyện trên cùng có thể lớn hơn. Và ý tưởng là nếu bạn có một tập dữ liệu lớn hơn, thì có thể bạn có đủ dữ liệu không chỉ để huấn luyện một đơn vị softmax, mà còn để huấn luyện một mạng neuron có kích thước khiêm tốn bao gồm vài lớp cuối cùng của mạng cuối cùng này mà họ cuối cùng sử dụng. Và cuối cùng, nếu bạn có rất nhiều dữ liệu, một điều bạn có thể làm là lấy mạng và trọng số mã nguồn mở này và sử dụng toàn bộ như là khởi tạo và huấn luyện toàn bộ mạng. Mặc dù một lần nữa, nếu đây là một softmax 1000 nút và bạn chỉ có 3 đầu ra, bạn cần đầu ra softmax của riêng bạn để xuất ra các nhãn mà bạn quan tâm. Bạn càng có nhiều dữ liệu được gắn nhãn cho nhiệm vụ của mình, tức là bạn càng có nhiều ảnh của Tiger, Misty và không con nào, bạn càng có thể huấn luyện nhiều lớp hơn. Và trong trường hợp cực đoan, bạn có thể sử dụng các cách bạn tải xuống như là khởi tạo, vì vậy chúng sẽ thay thế khởi tạo ngẫu nhiên. Và sau đó bạn có thể thực hiện huấn luyện gradient descent, cập nhật tất cả các cách và tất cả các lớp của mạng. Vì vậy, đó là chuyển giao học tập cho việc huấn luyện niềm tin. Trong thực tế, vì các tập dữ liệu mở trên Internet quá lớn, và các trọng số bạn có thể tải xuống mà người khác đã dành nhiều tuần để huấn luyện đã học được từ rất nhiều dữ liệu, bạn thấy rằng đối với rất nhiều ứng dụng thị giác máy tính, bạn sẽ làm tốt hơn nhiều nếu bạn tải xuống trọng số mã nguồn mở của người khác và sử dụng nó như là khởi tạo cho vấn đề của bạn. Vì vậy, trong tất cả các lĩnh vực khác nhau và tất cả các ứng dụng khác nhau của học sâu, tôi nghĩ rằng thị giác máy tính là một nơi mà chuyển giao học tập là một cái gì đó mà bạn nên hầu như luôn luôn làm, trừ khi bạn thực sự có một tập dữ liệu rất lớn, trừ khi bạn có một tập dữ liệu đặc biệt lớn để huấn luyện mọi thứ khác từ đầu. Nhưng chuyển giao học tập chỉ là rất đáng xem xét nghiêm túc trừ khi bạn có một tập dữ liệu đặc biệt lớn và một ngân sách tính toán rất lớn để tự mình huấn luyện mọi thứ từ đầu.